gitu. Nó to mali to hơi. Trời ơi. Okay.
Dạ, mù trôi á. Đâu vậy? Không đâu. Chắc tự ảnh hưởng. Được rồi, nó không? Không sao sao chứ. Xong rồi. Xong rồi. Thế thân mình là... Anh làm rồi. Ôi cái. Ông ấy có thông rồi. Xong rồi. Ông bị bận hơi đó. Đúng rồi. Phí lên. Vô đi đánh thôi. Thank you.